Quý vị thân mến, ngày xưa dân tộc Bà Thẻn sống thưa thớt trên các ngọn núi cao, mỗi nhà một núi. Các chàng trai, cô gái đến tuổi xây dựng gia đình, họ thường dùng lời hát dân ca để ngỏ ý, tỏ tình, mong ước cùng xây dựng mái ấm, gia đình hạnh phúc. Ta có xe xe gì xe vò nhà lo chữ lẻ lo thò thò chứ lẽ qua quê lừa lẽ tôi sa si bờ cha bờ si ya xoa tê xoa như là chứ lẽ qua quê dâu đến trên đỉnh núi nhìn xuống làng anh em lại nhớ làng hơn trăm hộ lòng em chẳng nghĩ đến ai chỉ nghĩ đến một mình anh không biết rằng anh có còn nhớ đến em được đón đoàn cô dâu ai cũng đẹp nhưng chỉ có em là xinh đẹp nhất trong lòng anh em vừa đến cửa sáng cả nhà em ngồi vào mâm mâm tỏa sáng em ngồi xuống bếp bếp sáng bừng muốn ngỏ lời tỏ tình yêu mến em như là chữ lệ qua quê như lệ à tôi sơ si bờ cha bờ si a xoa tê xoa tê bờ lo chữ lẻ lo thò thò như a lò lê ta có xe gì xe hoa nhà tia chưa lẻ quá cuối như là chữ lẻ qua quê như lẻ tôi sơ si bờ cha bờ si a xoa tê xoa tê bờ bye.